7. Keo kiết không sanh thiên, kẻ ngu ghét bố thí, người trí thích bố thí, đời sau được hưởng lạc. Thôi cô giảng lẹ câu này ha. Keo kiết là không bao giờ được sanh thiên, nghe câu này chưa? Keo kiệt không bao giờ biết cho đi thì không bao giờ đủ phước để mà sanh thiên được nha. Sống ở tại cuộc đời này hết phước là cũng rơi xuống nghèo đói. Vậy thì người ngu ghét bố thí. Đức Phật nói trong kinh nha, đừng nói cô đi tu sao còn ác khẩu chửi người ta ngu xuẩn, không có nha. Đọc y trong kinh, cô không có cái chữ ngu trong nhà Phật không phải chữ ngu dốt, không có học gì đâu. Chữ ngu trong nhà Phật nói là gì? Là thiếu vô minh đó, là kém trí đó, đó là không phân biệt được chánh tà nhân chân lý là người ngu. Người trí thì sao? Thích bố thí. Tại biết sao không? Cho đi là còn mãi đó, bình dân thôi mình cũng biết được cái lý luận này đúng không? Của cho mới là của còn mãi ha, đời sau được hưởng lạc. Không chỉ đời sau, kiếp này có hưởng không? Có. Hôm bữa em kia nói sư cô là lúc mà sư cô bán đào gây quỹ xây chùa đó, con phát tâm con mua đào con rất là vui, nhận được cái thùng đào rất là ngon, ăn xong 1 tháng con còn vui. Tại vì mỗi lần nhớ lại cái thùng đào đó là nhớ là mình đã góp công xây chùa cho sư cô, phải không? Bỏ tiền ra mua, ăn xong và thấy rất vui. Tại sao? Tại vì cái tiền đó em nghĩ là em đã cho đi ủng hộ cho chùa. Giống như có người mua khẩu trang cho đạo tràng mình, có người nói với sư cô rất là hoan hỷ: cô bỏ có 50.000 ra, có 100 cái khẩu trang xài, mỗi ngày con đeo một cái con đều vui, con vui suốt 3 tháng. Tại vì mỗi ngày con đeo cái khẩu trang, con nhớ là khẩu trang này ủng hộ cho chùa. Cái tiền mình cho đi nó rất là ít. Mình biết một cái khẩu trang không có lời được mấy bẹt won hết đó, đúng không? Mấy bẹt won là bao nhiêu tiền Việt Nam? Không được 2-3 ngàn tiền Việt Nam nữa. Nhưng mà cái niềm vui lớn không? Rất lớn, kéo dài hoài. Mình thử mình đi ra ăn một bữa cơm 50.000 won đi, cùng lắm 2 ngày sau là hết rồi, là của thiên trả địa rồi. Nhưng mà cái tiền đó mà mình bố thí cúng dường mình vui không? Vui. Bây giờ mình thấy Sài Gòn bị bùng dịch như vậy, mình góp có 10.000, 20.000, nhưng mà mình biết cái tiền này sẽ có được cái mấy bữa cơm tình từ thiện cho những bà con đang khó khăn. Mình có vui trong lòng không? Cô nói thiệt, nhiều khi mình nhìn ăn một bữa mình cũng thấy no nữa, đúng không? Cái cho đi mới là cái còn lại cho mình ha. Thì hồi nãy cô kể câu chuyện vui, nhưng mà mình thấy cái người keo kiệt như ông trưởng giả ông giàu mà không có thấy sướng không? Khổ vô cùng với cái tâm địa như vậy đó, sao sướng được quý vị, phải không? Không được. Còn câu 176 là nói lời vọng ngữ. Cái chỗ này rất là quan trọng quý vị. Ở đây tuy là hết giờ mà cô cũng ráng kể câu chuyện này. Câu chuyện này là câu chuyện mà cái cô chiên già là phiên âm. Còn cái tiếng gốc của nó mình thấy trong kinh hay là trong phim người ta hay gọi là cô chiên cha. Có nghe cô này bao giờ chưa? Cô chiên cha hay là chiên già là cô này vu khống Đức Phật. Vu khống Đức Phật cái gì? Vu khống Đức Phật là một hôm Đức Phật ngồi trong đại chúng đang thuyết pháp, thì cô bế cái bụng bầu to thật to, cô đứng trước đại chúng, cô gào lên: thôi đừng nói nữa, anh nói hay lắm, anh giảng pháp thuyết kinh mà giờ làm cái bụng tôi có chữa rồi mà không biết lo nè. Mình nghĩ Đức Phật đường chính bậc chánh đẳng chánh giác trang nghiêm ngồi nói pháp với đại chúng như vậy, mà có một cô mang bụng bầu đến vu khống thì nó thành ra cái thể thống gì, đúng không? Nhưng mà Đức Phật ứng xử như nào? Hôm trước cô kể câu chuyện này rồi đúng không? Nên bây giờ cô không kể lại, nghe lại các pháp thoại cũ. Vì sao có cái chuyện mà Đức Phật bị cô này vu khống? Tiền kiếp nó cũng có an trái, chứ không phải tự nhiên tới đời này mà cô bế cái bụng vô, cô vu oan cho Đức Phật. Và Đức Phật là người có tuệ nhãn, có Phật nhãn, cho nên Đức Phật có biết cái quá khứ duyên nghiệp như nào giữa mình với cô này không? Cho nên Đức Phật có mắng chửi cô này không? Không. Đức Phật có gào lên là ê đừng có vu khống cho tôi như vậy không? Không. Mà Đức Phật nói một câu gì? Một câu kinh điển luôn. Một câu mà cô nghĩ là xứng đáng để đưa vào cái vở kịch luôn. Này em chiên cha, cái chuyện của em nói chỉ có ta và em biết mà thôi. Hay không? Đức Phật không thanh minh có hay không? Ngài đâu có làm cái chuyện đó.
Nhưng mà bây giờ cô bế cái bụng cô đến vu oan như vậy rồi, mà thời đó làm gì có vụ siêu âm này nọ, xét nghiệm ADN tùm lum, đúng không? Vậy thì Đức Phật với cái lòng từ bi và với cái trí tuệ của mình nhìn được oan trái quá khứ và nhìn được chân thật của vấn đề, Ngài cư xử có vừa vặn và từ bi không? Này em xin cha, cái việc đó chỉ có em và ta biết mà thôi. Thì ngay khi Đức Phật nói câu này thì cái ngai của Đế Thích nóng rần lên, và Đế Thích là vua trời đó, biết là có một cái con ma nữ đang xuống, nên là mất thanh tịnh trong đạo tràng, và Đế Thích đã biến thành một cái con chuột cắn đứt cái sợi dây buộc bụng của cổ rót cái bụng bầu giả xuống giữa đường. Thế Đức Phật có cần phải minh oan gì không? Dạ, đây là một cái sự vọng ngữ rất là lớn. Thì Đức Phật mới viết cái kinh pháp cú này, câu kệ này, tức là người mà vọng ngữ, việc có nói không, việc không nói có, thì không có điều ác gì mà không dám làm. Đến cả cái việc vu khống cho một bậc chánh đẳng chánh giác như vậy cũng can đảm mặt dày mà dám làm, thì còn cái điều ác gì mà không dám làm được. Bởi vì sao? Người này không biết tôn trọng lẽ thật. Bởi vậy cho cô mới nói, mình xây dựng cái chữ tín thì khó, mà mình đạp đổ thì rất là dễ. Ông bà mình có nói là sao? Một lần thất tín là vạn lần bất tin, đúng không? Mình mà đã không có niềm tin với một ai rồi thì sao? Lần sau người ta có nói gì mình có dễ tin không? Không, cô đây cũng vậy. Mình đã mất cái niềm tin rồi, mình khó mà giao việc được lắm, mình khó mà giao hảo với nhau lắm. Cho nên mình phải trọng chữ tín, trọng lời nói. Việc không nói không, việc có nói có, không bao giờ mà nói dối, được không? Gây cái nghiệp vọng ngữ này là oan trái rất là lớn, đúng không? Không có tin đời sau thì mình sẽ không có biết sống đạo đức, không biết sợ tội nghiệp quả báo tốt xấu gì hết, không có việc ác nào mình không dám làm, không có tôn trọng lẽ thật, không biết chánh pháp, thì cái người này rất là bi kịch. Sống trên đời đã không được người ta quý mến, tin cậy, thương yêu, mà còn gieo cái nghiệp rất xấu cho đời sau. Thì qua câu kệ này Đức Phật dạy chúng ta là sao? Không có được dối trá, biết tin luân hồi nhân quả, làm ác là sẽ phải lãnh ác, và tuyệt đối không nói dối, được không?